Và đại đa số mọi người cho rằng cái chuyện mà thành viên họ rời bỏ cộng đồng, họ không tham gia trong cộng đồng nữa là một điểm không tốt. Cộng đồng thì càng đông thì càng tốt chứ sao lại không tốt, đúng không? Đại đa số mọi người sẽ nghĩ tới chuyện là làm sao để thu hút người ta tham gia cộng đồng, nhưng mà rất ít ai nghĩ tới cái phần cuối cùng ở phía sau là tới lúc nào đó thành viên họ không còn phù hợp ở trong cộng đồng này nữa. Xin chào mọi người, mình là Bùi Quang Tinh Tú, nhà sáng lập Envision Nexus, hệ sinh thái hỗ trợ các cộng đồng. Và đây là những chia sẻ của mình và góc nhìn của mình về cộng đồng. Trong mô hình xây dựng cộng đồng bền vững thì chúng ta có mục thứ hai cũng rất là quan trọng, đó là cái mục về trải nghiệm. Cái mục trải nghiệm đây là chúng ta đang nói tới cái trải nghiệm của các thành viên, cái phần liên quan tới cái trải nghiệm thành viên trong cộng đồng. Thì trong cái mục thứ hai, mục trải nghiệm này nó sẽ có vài cái yếu tố. Hai yếu tố đầu tiên mà mình muốn nói tới trong cái quá trình trải nghiệm của thành viên của cộng đồng là cái phần điểm đầu tiên và cái điểm kết thúc. Tức là từ lúc mà họ bắt đầu tham gia vào cộng đồng cho tới lúc họ rời khỏi cộng đồng. Tại sao hai cái này nói chung với nhau và tại sao nó quan trọng? Đại đa số mọi người khi mọi người làm cộng đồng thì mọi người đều nghĩ tới chuyện là làm sao để có nhiều người vào tham gia vào trong cộng đồng, càng nhiều thì càng tốt. Càng có nhiều người vô cộng đồng thì càng tốt, đúng không? Đương nhiên là mình chỉ muốn thu hút người ta vô cộng đồng thôi. Và đại đa số mọi người cho rằng cái chuyện mà thành viên họ rời bỏ cộng đồng, họ không tham gia trong cộng đồng nữa là một điểm không tốt. Cộng đồng thì càng đông thì càng tốt chứ sao lại không tốt, đúng không? Đó. Thì cái phần này là cái chỗ mà Tú có một số cái góc nhìn nó hơi khác chút. Cái đầu tiên là trong cái phần gọi là entry, tức là cái chuyện thành viên họ onboarding, họ tham gia vào cái cộng đồng. Thì nhiều người sẽ chưa nghĩ nhiều về câu chuyện là ok, thành viên tham gia cộng đồng thì sao? Nhưng mà lúc này ở đây nó sẽ có một vài cái yếu tố. Đầu tiên là thì để mà tham gia được cộng đồng, họ sẽ cần phải làm gì? Nếu đó là một cái cộng đồng mà chỉ tồn tại ở trên Facebook thì đơn giản rồi, đúng không? Họ thấy cái cộng đồng đó, họ bấm nút join, bấm nút tham gia và họ tham gia cộng đồng đó. Nếu đó là cộng đồng open. Còn nếu đó là một cộng đồng mà nó có đôi khi sẽ bắt buộc bạn phải trả lời một số câu hỏi. Bạn trả lời được những câu hỏi đó thì bạn mới được tham gia vào cộng đồng. Thì cái đó cũng là một cái đó, nhưng mà thường nó cũng không quá khó khăn. Vậy thì trên mạng xã hội thì nó chỉ đơn giản là như vậy. Nhưng mà có những cái cộng đồng thì nó sẽ tồn tại không phải trên mạng xã hội. Có thể nó là có những cái quy trình mà trong đó bạn phải đăng ký, bạn điền vào những cái form, bạn điền những cái thông tin các thứ. Bạn phải qua một cái quá trình tuyển chọn và sát hạch, thậm chí là phải được trao đổi, phỏng vấn cái thứ thì bạn mới được tham gia vào cộng đồng đó. Thì nó sẽ có những cộng đồng kiểu như thế. Thì với những cộng đồng kiểu như thế thì tức là lúc này khi mà chúng ta xây dựng cộng đồng, chúng ta phải nghĩ tới một cái quy trình, một cái flow mà thành viên họ sẽ tham gia cộng đồng đó. Và đôi khi không phải chỉ tham gia vào cộng đồng không, mà tham gia vào cộng đồng đó, có những cộng đồng nó tập trung nhiều vào cái trải nghiệm, tập trung nhiều vào những cái hoạt động trong đó. Thì khi tham gia cộng đồng đó, thành viên phải được onboarding, thành viên phải được train, được huấn luyện, được hướng dẫn để hiểu về những cái phần ở trong cái cộng đồng đó, chẳng hạn như thế. Thì nó có cả những cái khía cạnh như vậy. Đó là cái phần để mà tham gia vào cộng đồng. Thì nhìn chung thì chúng ta sẽ muốn là cái phần tham gia vào cộng đồng làm sao nó phải đơn giản, tức là người ta cảm thấy đơn giản, người ta dễ tham gia thì người ta mới tham gia nhiều vô được, đúng không? Đại đa số mọi người sẽ nghĩ tới chuyện là làm sao để thu hút người ta tham gia cộng đồng, nhưng mà rất ít ai nghĩ tới cái phần cuối cùng ở phía sau là tới lúc nào đó thành viên họ không còn phù hợp ở trong cộng đồng này nữa. Tức là không còn phù hợp nữa là sao? Thành viên họ có hứng thú họ mới tham gia, còn không phù hợp là sao? Nhưng mà đương nhiên chúng ta đều biết là con người thì hứng thú họ thay đổi theo thời gian, đúng không? Có thể lúc này họ không hứng thú với cái này nữa, hay là đây là cộng đồng về marketing, lúc mà họ tham gia thì họ còn làm marketing, bây giờ họ không làm marketing nữa, họ chuyển qua họ làm bán hàng, họ chuyển qua họ làm một cái ngành khác, một cái mảng khác, họ chuyển qua họ làm một cái công việc khác, nó không còn liên quan nhiều tới cái này nữa. Vậy thì họ có ở trong cộng đồng này nó cũng không có nhiều giá trị lắm, chẳng hạn như thế. Hoặc là có những cộng đồng, ví dụ như là trong những cái cộng đồng của bên Tú thì có cái cộng đồng về mentorship. Thì cho cái cộng đồng về mentorship này thì cái quy trình tham gia vô sẽ cần phải đăng ký, cần phải chọn lọc, sát hạch và thậm chí phải đóng phí mới tham gia được vô cái cộng đồng này, trở thành thành viên, tham gia vào cái chương trình thì mới được tham gia vào cái chương trình, chẳng hạn thế. Thì khi mà tham gia vào cái chương trình xong thì sau một quá trình mentorship khoảng 6 tháng thì kết thúc cái quá trình mentorship đó thì các bạn đó ở trong cái season đó, ví dụ season hiện tại đang là season 4 thì hết cái season 4 xong thì bạn này sẽ không còn là thành viên ở trong cái đó nữa. Vậy thì lúc này cái quy trình, cái transition của bạn là cái gì? Chúng ta sẽ có một cái buổi graduation để mà tổng kết.
và sau cái buổi tổng kết đó xong thì bạn không còn là thành viên của chương trình nữa, chẳng hạn như thế. Bạn đã hoàn thành cái chương trình rồi, bạn kết thúc rồi, chẳng hạn như vậy. Nhưng sau khi các bạn hoàn thành và kết thúc xong, vẫn có một cái cộng đồng giống như là cái cộng đồng, tức là sau khi người ta rời khỏi cái hoạt động của cộng đồng này, mình có transition họ đi đâu tiếp, vô một cái nhóm, một cái cộng đồng khác không? Thì ví dụ như cộng đồng mentorship, nó sẽ có một cái chương trình và một cái group chung, có thể hiểu nó là một cái private community, một cộng đồng private, và có cái group chung để mà quản lý những cái bạn mentee, mentor tham gia trong cái chương trình của season đó. Thì sau khi hết chương trình xong thì những cái bạn đó vẫn ở trong một cái cộng đồng trên Facebook, là một cái cộng đồng mở, và cái cộng đồng đó có thể hiểu giống như một cái alumni, đúng không? Ở trong cái cộng đồng đó có tất cả những cái người đã từng tham gia những cái chương trình, những cái season trước, những cái người mà có thể sẽ hứng thú và tham gia những cái season sau, chẳng hạn như thế. Thì nó sẽ có một cái transition để các bạn đó vẫn ở trong cái cộng đồng đó và tiếp tục đóng góp, tiếp tục theo dõi, và maybe là có thể giới thiệu thêm những cái người khác phù hợp vô trong đó, vẫn có engage. Thỉnh thoảng vẫn có một số những cái buổi party, những cái buổi hoạt động mà mời lại tất cả những cái người đã từng tham gia của những season trước để tham gia lại trong những hoạt động đó. Thì cái đó là cái thứ để chúng ta thấy. Vậy chúng ta sẽ có entry, tức là chúng ta thu hút những cái người tham gia vô cộng đồng, nhưng mà đồng thời chúng ta cũng sẽ có transition, là chúng ta cũng sẽ phải nghĩ tới là ví dụ cái quy trình tới lúc nào đó họ không còn là thành viên của cộng đồng nữa thì chúng ta làm sao để chúng ta dịch chuyển họ qua, chúng ta mời họ qua cái cộng đồng khác, hay chúng ta loại bỏ họ ra khỏi cộng đồng như thế nào. Thì cái chuyện loại bỏ thì nhiều người sẽ nói, nhiều người sẽ có câu hỏi là nhưng mà có cần thiết phải loại bỏ các thành viên đó đi không? Hay là cứ để họ như vậy trong cộng đồng đi, có sao đâu, càng đông thì càng tốt. Nhưng mà thật ra ở góc nhìn của Tú thì Tú cho rằng là càng đông thì chưa hẳn là càng tốt, đặc biệt là trên các nền tảng mạng xã hội. Thì chúng ta cũng sẽ biết là các bạn sẽ muốn cái nào hơn. Các bạn sẽ muốn một cái cộng đồng mà trong đó có cộng đồng có 100.000 thành viên, nhưng mà tỷ lệ tương tác hàng tháng chỉ có 30% thôi, ví dụ. Hoặc hay các bạn sẽ muốn một cái cộng đồng nó có chừng 50.000 thành viên thôi, nhưng mà mỗi một tháng tỷ lệ tương tác của nó là 40 phần, mà tỷ lệ tương tác của nó là 70-80%, chẳng hạn như vậy. Vậy thì lúc này rõ ràng là một cái cộng đồng mà nó có quá nhiều thành viên, nhưng mà trong đó cái tỷ lệ thành viên, số lượng phần trăm thành viên mà có tương tác hàng tháng với những cái nội dung của cộng đồng đó nó thấp, thì Tú nghĩ là những cái nền tảng mạng xã hội nó cũng sẽ có những cái cơ chế để nó giảm thiểu cái hiển thị cho cái nhóm cộng đồng đó, và cái đó là một cái điều nó cũng không tốt lắm. Vậy cho nên nếu mà có thể được thì chúng ta có thể có những cái quy định, có những cái cách thức nào đó để chúng ta kiểm soát và quản trị, và cũng như để loại bỏ bớt những cái thành viên hay những cái nhóm đối tượng đã không còn phù hợp nữa, hoặc chúng ta có cái cơ chế nào đó để xử lý đó. Thì nó nói cái việc này thì nó sẽ có một số những cái tool, những cái công cụ, cũng tùy, nó có những cái tool, những công cụ để mà chúng ta đánh giá được cái, thành viên trong cái nhóm cộng đồng. Hiện tại họ đã ở trong cộng đồng bao lâu, lần cuối cùng họ có những cái tương tác, những thứ là như thế nào. Một số những cái tool đó thì nó có trả phí, nhưng mà nếu mà chúng ta thật sự cảm thấy cần cái phần đó, chúng ta hãy quản lý như vậy. Hiện tại thì nó không có quá nhiều lựa chọn hay không có nhiều cái option tốt cho cái chuyện đó. Nhưng còn nếu mà cái cộng đồng bạn hoạt động là một cái cộng đồng theo kiểu những cái giống như cái cộng đồng về về mentorship, hoặc là những cộng đồng offline, hay những cộng đồng mà trong đó có nhóm tương tác, thì chúng ta có thể có nhiều cách khác nhau để chúng ta quản trị, chúng ta điều tiết những cái phần đó, đúng hông? Thì cái đó là một cái thứ mà tôi muốn chia sẻ với mọi người về cái phần về Android và cái transition, tức là cái phần mà tham gia vào cộng đồng, và cái phần điều tiết những cái thành viên, chuyển dịch họ qua cái cộng đồng mới, hay là loại bỏ họ khỏi cái cộng đồng khi mà họ không còn phù hợp nữa. Hy vọng nó có ích cho tất cả mọi người. Thank you.